Xin được chào đón tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Chuyện phim cuối tuần. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng chào đón Vani Lê. Chúng ta sẽ cùng chào đón quay trở lại cô diễn viên rất là dễ thương, cùng khuôn mặt vô cùng trong sáng, Huỳnh Tuyết Anh. Nói trong sáng cũng đã vậy luôn, thấy không? Một người dẫn chương trình mà một nhà văn vô cùng tài năng, Liêu Hà Trinh. Bên cạnh đó chúng ta cũng sẽ được chào đón diễn viên, một MC, một điển trai, Trương Quốc Bảo. Và cùng chào đón đến đây biên đạo tài năng của chúng ta, Quang Đăng. Tự nhiên trong đây nãy giờ ai cũng tài năng hết. Tự nhiên lọt ra một người có thể nói là một đạo diễn, một biên kịch, một hairstylist, Trịnh Tuấn Kiệt. Người khác không phải là em đâu. Rồi đó, đây là đội hình Việt Nam của em ngày hôm nay, nó hơi bị chệch choạng chút xíu. Thấy không? Đen thui lùi từ trên. Đúng rồi. Và bên bên trắng ngoài thì quá gọi là màu sắc. Dạ, nó như Hawaii đầy sức sống. Có bạn Adi đến từ Ba Lan. nè. Alushka Linh đến từ Nam Phi. Brian đến từ nước Mỹ. Vanessa đến từ nước Mỹ. Bạn Shinsuke Sejun đến từ nước Hàn Quốc. Rất là nóng đây. Em chưa sẽ bắt đầu đổ mồ hôi rồi đây. Nhưng mà không biết là ngày hôm nay chủ đề nó có thể làm nóng hơn nữa hay không. Chắc chắn Chúng ta hãy cùng rồi. đến với chủ đề ngày hôm nay nhé. Chủ đề ngày hôm nay đó chính là tai nạn hẹn hò mà khiến bạn muốn độn thổ. Coi như là lần đầu gặp một người mà mình cảm thấy rất là thích, rất có cảm tình, nhưng mà vì một lý do nào đó mà coi như là chỉ muốn chui xuống đất thôi. Là mình muốn đào cái hố ở dưới đất và vô cái hố đó. Dig a hole, go inside. Đúng rồi, quá mất cỡ. Thì chúng ta hãy cùng xem là những trường hợp ngày hôm nay liệu rằng có một cái sự tương đồng nào đó hay không nha. Ok. Em ơi, mình chơi nhau nha. Ai không nghe như là Adi ấy. Adi, anh Adi. Mình trình độ tiếng Việt của mình cao quá để mình nói như thế. Sejun này. Thật ra cái trình độ của anh Adi và Sasuke là không đủ đâu. Không đủ luôn. Phải tới đây là mới làm được thế này. Thật ra là cái chuyện này cũng Sejun không muốn kể đâu, thì không muốn kể trên cái TV này đâu. Tại vì tới giờ là cũng muốn đồn thổ, xấu hổ quá lắm. Không muốn kể, nhưng mà để Sejun kể nha. Ok. Không Kể muốn đâu. kể đâu, nhưng mà Thôi, không kể đâu. Chuyện là thế này, là lúc vợ chồng Sejun mới quen, lúc tới thì tiếng Việt của Sejun quá kém á, nói chuyện chủ yếu là bằng cách nhắn tin thôi. Là xong rồi thì tới một ngày mà trời đẹp, gặp vợ ở ngoài, là gặp ở trong một quán cà phê. Trong đó tới đó rồi Sejun thì tự nhiên rủ đi chơi, mà tự nhiên á, cái phản ứng của vợ thì nó hơi kỳ, là tự nhiên mắng lên á, tự nhiên mắng Sejun là anh điên à, rồi chỗ này là nơi công cộng mà nhiều người xung quanh đó, anh dám nói đó à? Xong rồi em bất lịch sự ghê mà thế này. Tự nhiên Sejun không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Cái gì đang làm sai ta? Có một chút sai mà trăm mấy con mà Sejun mới đưa ra là cái gì ta? Sejun cứ nghĩ ra mà vì cái việc mà rủ đi chơi thì trong văn hóa Việt Nam thì chắc phải nói lời mà rủ đi chơi là trong một chỗ nào mà không ai nhìn thấy hết, với lại phải nối thầm với nhau. Cho nên là Sejun thì anh hiểu rồi, kiểu thế rồi. Nhưng mà 10 người mà xung quanh đây thì nghe rồi cái nghe mà cái câu đó rồi tự nhiên tập trung nhìn vào mà Sejun cũng không hiểu sao mà Sejun cứ nói rồi kéo rồi mình đi chơi nhau nha. Thế này, Đi chơi nhau. thích quá rồi, bây giờ trời đẹp mà đi chơi nhau nhá. Và cái quán đó thật ra là quán cà phê đó thì nó còn cái trong một cái khu mà nó khách sạn nhiều. Thế là người ta cũng hiểu nhầm là đúng rồi. Nhưng mà đúng rồi. Xong rồi Là người ta hiểu đúng rồi đó. nói chung là nãy giờ Sejun thì phải nói là mình đi chơi với nhau nha, nhưng mà Sejun cứ nói nhầm là đi chơi nhau nha, thích quá thế này. Xong rồi vợ mới hiểu là rất là thiện là điên á. Cứ mang thế này thế kia rồi là
Vợ thì cứ kéo vào, tôi sẽ dẫn Sejun vào một nhà vệ sinh, xong rồi thì anh ơi, lát nữa ra nhà vệ sinh ngồi bàn đó, xong rồi thì nói một câu đúng á, cho mọi người xung quanh nghe hiểu đúng nha. Nên là Sejun đi ra đường, hai người thì diễn nhau là mình đi chơi với nhau nha, trời rất là đẹp quá, xong rồi thì hai người đi ra ngoài. Là phải đính chính lại một lần nữa hả? Đúng rồi. Giống như là giải thích cho mọi người nghe hiểu. Ủa mà em thấy là nếu như mình mà có ý đúng, mình nói đúng, thì có gì nó mắc gì đâu mình phải giải thích đúng không? Vậy là trong đầu anh có ý định tâm tối thật. Không như đang đứng giữa đường cái em mình chơi nhau nha. Chơi nhau nha. Nhiều khi người ta cũng thông cảm là nhiều khi người nước ngoài không có rành tiếng Việt, người ta sẽ không có để ý cái chuyện đó, như tại chỉ có những người như Bảo mới để ý những cái chuyện đó. Không có đâu. Nhưng mà mặt giống như người Việt đó. đúng rồi, giống giống người Việt nên giống nhau, nhưng mà rất là giống một nghệ sĩ. Nhưng mà nghĩa là nhìn mặt Sejun sẽ cảm thấy là rất là hiền, không có nghĩ là sẽ có tư tưởng đó, chỉ có Bảo thôi. Không có. Không, nhưng mà giờ quan trọng là sau đó đi đâu nè? có tôi kể làm gì á, Là không đói luôn. Là ý nói thật mà, có ý Sau đó là thật. đi chơi thiệt hả? Mà các bạn đừng có tay để thế này nha, người ta hiểu nhầm nha. thấy nước ngoài tội nghiệp chưa? Chỉ có một chữ với mà đã thay đổi ý nghĩa hoàn toàn luôn á. Tiếng Việt rất là phức tạp, hỏi nhà văn đây. Nhà văn có bao giờ dùng một lần nào đó trong đời mình dùng sai từ ở chốn công cộng chưa? Chưa có dùng sai, nhưng mà bạn mình thì dùng sai nhiều. Tại vì với MC, ví dụ chẳng hạn mình nói là chào mừng các bạn đến với chương trình Duyên dáng Việt Nam, mình sẽ đọc lộn là chào mừng các bạn đến với chương trình Gian díu Việt Nam. Là nó sai khác hẳn luôn, thấy không? Không, cái này do dẫn bậy biết quen chứ mới nói lộn. Hôm bữa em bị thiệt luôn á. Sao Bảo bị gì? Em dẫn sự kiện mà của một bộ phim điện ảnh đi thi rất nổi tiếng. Rồi, biết bộ luôn. phim Đảo của dân ngụ cư. Em nói rất nhanh và đảo của dân ngự. Nó kẹt ngay đúng chỗ đó luôn. Em tập một tiếng đồng hồ để đọc cái câu đó không á, mà vẫn lên vẫn lộn là vẫn lộn. Người Việt Nam lộn thì người nước ngoài chắc chắn là lộn, Dạ, thì đúng anh cũng rồi. bị lộn cái kêu đó. Việt Nam khó, tiếng Việt Nam khó. Cư ngụ cư thì nó khó lắm. Đó, Ok. Rồi, đó chỉ mới là tai nạn về mặt ngôn ngữ thôi. Chứ chưa phải là có gì quá lớn cả. Bây giờ để coi liệu rằng là có những cái hành động gì đó nó còn kinh khủng hơn hay không. Câu chuyện số 2. Bàn tay hư đốn. Bắt chỗ không nên bắt. Thư nè, Bàn tay hư đốn nè. thư nè. Là của ai nè? Dạ, Brian. Thì kể về chuyện này thì hồi xưa khi Brian còn City á, còn đi trung học, đi biển đi chơi, và có một bạn thì Brian cũng thích bạn đó. Thì khi mình đi biển thì bình thường mình đi biển mình sẽ giống như bày ra mấy cái trò chơi. Thì mình có một cái bài có người sẽ chạy, mình phải bắt người đó. Thì có một lúc đến lúc Brian á thì Rồi bắt cái gì? Brian là người phải bắt người ta, và tại vì có cả nam cả nữ, mình tập trung chơi mình hay quên con gái với con trai khác nhau. Thì Lúc đó mình bao nhiêu tuổi vậy Brian? chắc 17, 18 gì đó. 17, Vậy là 18 bự mà vẫn nghĩ nam và nữ giống nhau. Không phân biệt được sự khác biệt giữa nam và nữ luôn. Đó, tại vì khi mình tập trung nhiều quá mình hay quên, phải không? Thôi bây giờ mình diễn lại được không? Bảo, Xin ra mời đi em. em. Rồi giờ Bảo đứng vai bạn nữ nè, Bảo lên đứng vai bạn Ra đi nữ. thôi. Làm lại nè. Ở đây coi con Brian bắt chiếu nào. Cởi áo ngoài ra, cởi áo ngoài ra. Rồi, rớt điện thoại luôn. Ví dụ liền. Gì vậy? Đó. Tự nhiên cởi áo chi? Thôi mà để Để em cho hết mình quan sát kỹ chi tiết kìa. Vậy thấy hết mình với vai diễn nha mọi người. Có hai trái banh không? Rồi. Thì bên trái rồi sau đó chạy hướng này Chạy đi. chạy hướng này đúng không? Mình Chạy hướng này. mình lỡ bắt hai cái đu đủ. Cái gì? Khoan, nhưng mà Brian mới nói một cái câu bắt hai trái đu đủ là sao? Tại sao cái này? Không. Bắt hả? Luôn á. Rồi, nhưng mà thật ra nó không có nặng như thế, nó chỉ Nhưng mà Brian không có cái lực đàn hồi nhẹ đó. Nhưng mà khá Cái lúc nhấn thiệt nha, còn hơi mạnh đau. hơn nữa đó. Thì lúc đó mà chụp thiệt chắc là hơi lâu đó. Hiểu không? Rồi sao nữa, sau đó như thế nào? thì sau đó mình quá xấu hổ thì mình xin lỗi quá trời, rồi bạn nó cũng nói không sao mà có vẻ giống như cũng thích lắm. Họ bị ảnh hưởng, ý là họ bị ám ảnh á, ác mộng á. vậy cái này thì nó giống một cái kỷ niệm của anh lúc mà 17 tuổi luôn á. Anh cũng vậy luôn.
Thì thế này nè, À, hồi 17 tuổi là anh chơi đồ vật. đô vật hả? Mà thường thường là chơi với nam. Và đặc biệt là có một lần là phải đấu với nữ. Ủa kỳ vậy? Và vì không có cái giải cho nữ, À, cho nên là nữ muốn chơi thì phải chơi với nam thôi. Mà lúc đó là chưa bao giờ có bạn gái thì cũng rất là ngây thơ. Và mấy bạn cùng đội thì cứ chọc mình hoài đó. Mà có bởi vì anh nổi tiếng vì một cái thế là nằm ở trên như thế này. Bảo Ủa sao giống em giống như linh vật của chương trình vậy mọi không người? những bên không đó đó thì mình đè rồi thì bắt cái tay rồi nữa là sao bóc cái chân vô. bóc cái chân khóa rồi chân banh lại. ra. À. Đây người ta không có xài cái chân để mà lật qua, hiểu không? À. Cho nên là thắng nhưng mà thắng Chưa hình dung được lắm. Bảo chưa Em vẫn chưa có hình dung được cái thế đó. ra đi Bảo làm mẫu cho mọi người xem. Thôi, để em hy sinh cho nè. Đâu, anh ở đây anh làm cái thế đó thầy cho em coi. Chưa có hình dung. Xin mời anh. Không chịu. Giờ anh kêu anh làm lại mà anh ngại luôn nha. Đâu. như nào đang ở trên sàn á. Không À là vậy đó hả? Hư sàn luôn Ở rồi trên kìa. sàn, À là ở trên sàn. ở trên sàn. À là thế đó nhưng mà nằm xuống. Nằm xuống. À, Anh nằm xuống. giật bẻ rồi. Ủa anh chơi wrestling như vậy anh có em trai có bao giờ thức dậy không? Em trai có bao giờ thức dậy không? Không cái đó. Hỏi em trai có bao giờ thức dậy không? Thì thắng nhanh lắm Hỏi á, lại. thắng nhanh lắm. Em nghĩ là Brian mà hỏi được câu đó là kiểu gì là Brian ngày xưa làm cái chuyện đó là cố ý chứ không phải là vô tình. Không hề nha. Nhưng mà khoan cho em hỏi đang giật nhau liên quan gì tới em trai mà thức dậy? Thôi chị hiểu. Cái thế đó. Nhưng mà chuyện Brian nó liên quan gì tới em trai? Vậy là Brian đã có từng một lần. Em trai là cái gì? Em trai ở nhà mình mà liên quan gì đây? Gái đi. Kìa không trong chương trình hay sao thì em đi đâu vậy? Ủa là sao? Em mới vô hả? Mới đi học về hả em hả? Mới cắt tóc về. ngồi đây nhưng mà không hiểu lắm mọi Phải người. tại vì Thôi bỏ qua chuyện cái điểm tiếp theo để coi là những tai nạn nào khác xuất hiện đây. Tưởng tới mở ngoặc Z đóng ngoặc ai về tới mở ngoặc ngài đóng ngoặc. Đóng luôn cái này ngoặt thì luôn đi anh. Đóng cái ngoặc này luôn. Hiểu không ạ? Bên Hiểu đây không? thì Bên hiểu đây rồi đó hiểu nhưng mà không? không biết là bên đây hiểu không hả? Kiên không có Từ Z. hiểu. Khoan anh là sao Z là ngày. sao ngày Mọi em người biết có là mời ngày lộn tháng. khách mời không mọi người? Đúng rồi lộn. Em hình như chương trình này trình thiếu nhi là bản tin cho bé gì đó thì Hình như là đáng lẽ là phải qua Không phải channel thiếu của nhi em đâu. đó. Em vẫn hiểu. À. Em là thiếu nhi em vẫn hiểu. Cái này nó là liên quan tới con gái anh. nè Z. Trai mình sao mình biết được? Em phải giải thích. Ta gọi từ A đến Z đó. Là tới bến luôn á. Không từ từ để em ráng em nạp thêm kiến thức. Thôi nghe đi ha, đi nghe đi coi hiểu. Câu chuyện này là của ai hả Bảo? Chắc chắn là của em đừng chỉ em. Sao tự nhiên chỉ em như vậy? Áo đỏ. Đây. Áo đỏ chứng tỏ. Thời mình ở Hà Nội. Lại thành. Lại Hà Nội. Hà Nội dữ dội. Thời mình ở Hà Nội mình đã có rất nhiều bạn mà mình chơi với nhau. Rồi một hôm bạn kia rủ mình đi uống bia hơi ấy. Lại uống bia. Lại uống bia. Bia hơi thôi. Thế là trước đây mình không phải là bị mà mình được bạn ấy rủ uống bia nhiều lần rồi. Và mỗi lần đi uống bia với bạn ấy sau đó là ăn tối, sau đó cuối cùng là ăn sáng với nhau luôn. Nó là như thế. Thế là mình cũng hiểu là lại muốn đi ăn sáng, ăn tối, sau đó mình đi chơi, sau đó mình ra khu Hồ Tây ngắm vào cái cảnh rất là lãng mạn, ôm nhau, hôn nhau. Sau đó bạn ấy bảo là em mệt quá rồi, bây giờ mình về nhà đi anh. Thì bảo là về nhà ai? Thì bảo là rõ là nhà anh. Thì ok thì mình về nhà ai đi thôi. Với tới nhà ấy mình mới lên lầu, sau đó là đưa cho bạn ấy khăn tắm rồi ok tắm trước đi. Thế mình trong thời gian đó mình chuẩn bị cái giường này, chuẩn bị đạo cụ này. Đạo cụ luôn. Đạo cụ gì đấy? Gối rồi đủ thứ, nói chung là các bạn tự hiểu đi. Sử dụng cái trí tưởng tượng đi. Hiểu không? Hiểu Đây không lại bé? là hơi hiểu. Thế là mình đợi cái bạn của mình về vào phòng thôi thì mình ok bắt đầu chiến đấu. Nhưng mà bạn ấy vào phòng ấy cứ nhìn buồn ấy, cứ cuốn mình vào cái khăn tắm mà mình đưa cho bạn ấy và là đi ơi. Nói, sao em đi làm sao đây? Ngại lắm. Ngại cái gì? Sao bạn ấy bảo, em bị đen đỏ. Cái gì cơ? Thế thì cả kế hoạch cái này là bị tàn vỡ hết. Đêm đó không phải là xxx với nhau mà mình lấy xe của mình chạy ra nhà thuốc uống thuốc, sau đó là ôm cứ rồi
ngon ngon. Được rồi, được rồi, mọi người hiểu. Ôi rồi. Sau đó là bạn ấy ngủ, ok thì mình cũng ngủ sang hôm tiếp. Còn lại đây chuẩn bị đồ ăn sáng này, sau đó ôm hôn, sau đó đưa về nhà, sau đó là đừng có lo, không sao hết, anh thương em lắm, thương em. Khi nào hết gọi lại anh, mình lại đi ôm bia nhá. Sau đó có đường bia nữa không anh? Có. Cái gì Tiếp vậy? theo, đang chuẩn bị lâm trận thì đau bụng. Ồ, cái này có vẻ như là cũng giống ha. Có phải cùng một vấn đề không ta? My God, I cannot believe. Em kể đúng cái đoạn đó thôi, em kể đúng cái đoạn này thôi. Một lần trước em có người em thích nhiều quá, ok, và chúng ta gặp nhiều lần rồi và đi nhà của anh buổi cuối tuần và chúng ta you know buổi sáng không phải buổi sáng là buổi chiều em ăn đồ ăn của Mexico. Đồ ăn của Mexico. Ok, em ở nhà của anh và chúng ta xem phim và anh hôn em và anh muốn đi phòng ngủ và em muốn nhưng mà em có đau bụng. Đau bụng quá bởi vì em nghĩ đồ ăn của Mexican không có được cho bụng của em. Đó, xin cắt ngang. Đối với những người mà chưa có rành ăn đồ Mexico đó, là ăn vô thì có khi là hay bị Tào Tháo rồi. Nhưng mà ở trong đó có cái gì? Nó là những đồ cay hay là do gia vị? Cay vừa có mấy cái đậu đỏ ấy thì là ngon. Và bụng của em là like this. Cái bụng nó Đánh vô cô á. Em rất muốn em cũng muốn đi phòng ngủ với anh. Em có sợ nhưng mà em nói cho anh anh ơi em muốn đi nhà vệ sinh nhưng mà em biết khi em đi nhà vệ sinh em biết em muốn làm gì ở đó. Và em không muốn anh nghe và Rồi anh đeo tai phone vào. Rồi anh nhạc rất là to. Đúng. nhưng mà em có mặt rất mắc cơ bởi vì em nghĩ anh nghe em. Vậy mai mốt mình đi hẹn hò là mình biết buổi tối mình đi, buổi sáng không được ăn đồ mễ, không được ăn bún đậu mắm tôm, không được ăn gì nữa. Mít. Mình chỉ ăn sushi thôi. Ăn sushi thôi. Cái gì bưởi nữa đúng không? Sushi thôi. Bưởi. Bởi Tại sao hả? không bưởi? Sushi hả? No, ăn sushi. Ok, sushi ok. Mít hả? Tại sao mít? Mít thì vẫn được chứ không ăn hột mít. Cái hộp á. Mít đó, cái hộp. Còn ăn cái hộp luôn hả? Đúng rồi, Việt ở Nam Việt Nam là là nấu luộc chín cái hộp lên. luôn. Nấu cái Cái hộp. đó là đạn là number one. Dễ hả? Cái đó là đạn mạnh nhất của Việt Nam. Chuyện như đang đi chơi xong thì bị đau bụng, thật ra cái chuyện đó khó nói lắm. Chỉ lâu cái ngày mình bị là bị Theo kinh nghiệm để tránh những cái trường hợp mà khó như vậy á, thì bản thân mình phải luyện tập cho mình một cái skill. wow. Bản thân mỗi những lần bây giờ đi diễn hay là đi quay gì đó rất là này kia, mình đi những cái chỗ mà không có, ngay cả không có WC luôn, đúng không? Thì bản thân mình phải luyện một cái skill đó, mình Mình ém Mình ém nó lại ạ. mình giữ lại mọi thứ cho tới lúc mà mình đi về nhà. Tại vì nào mà Tờ nghe Jin kìa, nghe Jin nó là giống như là buổi sáng, ví dụ như 6 giờ mình on set ở trên chỗ quay đúng không, thì là 5 giờ mình phải về chuẩn bị, thì trong khoảng thời gian 30 phút thôi là mình làm gì đó, mình thử tập cho mình cái thói quen luôn rồi, là 5 giờ sáng là vậy là giải quyết luôn. Rồi Đó, giải quyết ta luôn. đang nói là giờ xui á thì đi hẹn hò. đang nói là chứ không phải là đi quay. Không phải đi quay ông tại vì ơi. bản thân Jin chưa bao giờ bị cái trường hợp đó, tại mình luyện như mình một cái thói quen như vậy Không, luôn. bây giờ rồi. qua Đó. chừng mới biết là Jin á là có khả năng khắc nhập. Đúng rồi chị. Đâu cũng vậy. Xuất sắc luôn. Cô thần chú. Thôi thì chúc các bạn luôn luôn bình an. Không gặp tai nạn như vậy khi đi hẹn hò. Chỉ biết nói vậy thôi, chứ còn cách xử lý như thế nào thì mỗi người có mỗi cách, tùy trường hợp nữa. Ok.
em đừng xía vào chuyện anh đang chửi người ta. Mạnh bay. Nghe hơi thô lỗ nhỉ. Mạnh bay ai Anh vậy ta? này. Chị hả? Trời ơi, chị nhớ chuyện chị xấu hổ thiệt luôn. Bây giờ mọi người thử xem nha. Trinh nghĩ trong đời mọi người sẽ gặp một người bạn hoặc là một người thính, ý là người crush tương tự như vậy nè. Mình gặp người ta ban đầu á, những cái thời gian mà hai người thả thính nhau á, người ta rất là sweet, rất là ngọt ngào, dễ thương, đưa đón rồi tặng quà các kiểu. Xong cái bữa đó đi ăn, cái bắt đầu á thấy là hôm đó người đó có gì đó bực mình ở trong người trước ở nhà rồi. Thì khi mà đi ăn á, cái người phục vụ mới đem ra một cái dĩa đồ ăn không có ngon. Và cái cô bé nhân viên cũng không có chú ý nhiều lắm, nên cái anh này anh bực mình, anh chửi luôn cô nhân viên, mà cái thái độ anh như là dằn mâm sáng chén vậy đó, đập cái dĩa cái em kêu nhân viên đây, tôi không muốn nói chuyện với em, tôi nói chuyện với quản lý của em còn trừng mắt nhìn tôi à. Thì mình thấy là cái thái độ đó hơi khinh người và hơi quá đáng. Mình bảo là thôi không có gì hết, cái này không ngon thì mình đổi cái khác. Mình dặn người ta, mình nói chuyện nhẹ nhẹ thôi, chứ người ta cũng đi làm công ăn lương chứ có phải là cái người chịu trách nhiệm nhà hàng đâu mà anh khó chịu. Em im nha, tôi đang dạy nhân viên, em đừng có mà nói vậy nha, đừng có xen vào chuyện của tôi. Đang hẹn hò hả chị? Đúng rồi, mà vậy luôn. Trinh ơi, Cái xong rồi Trinh chị có lệ không hay là câu chuyện thật vậy? chuyện thật luôn. Chuyện thật luôn. Mà tức là người ta đang bực mình ở nhà, xong rồi dồn theo cái chuyện này, xong rồi dồn theo mình tình huống mà mình cứ ép rồi cái nhân viên người ta đang bối rối nữa, thì là cái tình huống đẩy lên rất là cao, đến lúc mà người ta không kiểm soát nữa, người ta bộc lộ con người thật của người ta ra. Không được nói xen vào chuyện của tôi nghe chưa? Rồi mình nói chết rồi. Cái này là có nghĩa là đây chỉ là một cái tình huống đang cố gắng diễn mà như vậy, sau này mà cưới nhau về hoặc là hẹn hò thật chắc là đánh mình luôn. Mà cái tính rất là thô lỗ như vậy á, thì không thể nào dạy dỗ con cái được, và cũng không thể nào mà đối nhân xử thế. Cách họ có vấn đề, họ rất là khinh người, rồi Trinh không bao giờ hẹn hò hết. Rồi hôm đó trở đi là mình thay đổi hoàn toàn 100% thái độ luôn, break up luôn. Mình không dám nói lý do là tại sao. Không lẽ mình nói là tại vì anh hay vượt đèn đỏ, hay là tại vì anh đó là cái người rất là xấu tính với những cái người phục vụ. Nhưng mà về sau á, Trinh quan sát sau khi chia tay được vài năm, Trinh nhìn lại á, cuộc sống của bạn đó càng ngày càng xuống dốc. Và vấn đề chung Trinh nghĩ đó là do thái độ. Tại Trinh không nói thẳng cho người ta biết để người ta sửa. Không, thái độ là không thể góp ý được, đó là cái tính cách của con người mà. Câu chuyện tiếp theo. Được việc mình rồi thì Lăng đang ngủ và ngáy. Coi Kiệt hiểu không đã? Chúng ta lấy ra vô mình nhờ ai giúp cái gì đó, người ta giúp mình làm việc xong rồi mình không cần phải Là làm. mình mệt á, mình mệt xong mình buồn ngủ quá, mình ngủ xong rồi mình ngáy thôi chứ không có gì hết trơn. Lại chủ đề 18 cộng nữa hả? Em để chuyển cái mai qua 18 cộng này nè. ok. Cười không kịp. Mọi người hiểu rồi. Hay ra kia quẹo trái lấy xe về luôn nè. Rồi. Chàng trai nào đã ngáy? Ngáy thì chắc chắn chàng trai đó không thể lên tiếng. Không biết á là cái câu chuyện này của ai mà thật sự là Vanessa hay làm này. Câu chuyện này của ai vậy? Thiệt hả Vanessa? Hèn chi cái tên nó hơi giống nhau một chút xíu. Thôi thật ra là cái câu chuyện này nó ngây thơ, nó dễ thương á mọi người. Mình nghĩ sai rồi. Dạ, mình nghĩ vậy thôi, Kiệt đúng. Kiệt đúng rồi, chúc mừng Kiệt ơi, chúc mừng Kiệt ơi. Dạ, để em kể là hồi trước đó là em với người yêu của em là yêu xa. Nhưng mà cái đợt đó em giận anh đó rất là lâu. Em giận anh đó khoảng 4 ngày luôn á. Nhưng mà cái đợt đó em giận anh đó rất là lâu. Em giận anh đó khoảng 4 ngày luôn á. Xong cái ảnh phải tạo một cái bất ngờ cho em. Thì tối ngày hôm đó là em có một cái buổi xem kịch với lại sinh viên trường em. Vừa mới cúp đèn sân khấu kịch một cái là cái ảnh bắt đầu móc hoa ra tỏ tình em. Kiểu mình cũng đang giận cho nên là mình đang nhõng nhẽo, có người tặng hoa cái thích, cái em đồng ý luôn. Sau khi mà em đồng ý xong cái kịch được có khoảng 1/3 vở kịch rồi. Cái là kịch buồn mà không khí đang lắng á. Cái em nghe tiếng ngái. Em nghe tiếng ngái. Một cái tiếng ngái quá gần mình luôn. Vậy đó, y chang luôn. Xong cái mà đang nắm tay nữa, tự nhiên cái em thấy tay buông hờ tay em ra luôn. Xong cái em mới quay sang em thấy ảnh, cái em khều xong không dậy, ngái bự hơn luôn. Đó. Mà tất cả mọi người đang coi kịch mà kịch bi luôn. Kịch bi hả? Kịch bi luôn, có nghĩa là mọi người đang rất là tập trung và chuẩn bị lên cao trào khóc, cái tự nhiên ổng ngái lên, xong cái mọi người quay lại chỗ của ổng. Em khều anh. Ngái tiếp. Hất tay ra bảo. Đúng rồi, có nghĩa là đó đúng rồi đó. Em kêu anh cái lại hất 2 lần, xong cái em đập ống một cái nè. Giá vậy đó. Em quê quá trời luôn. Lúc đó mình có bó bông không giọng họng luôn đi, cho không có ngái được. Em thấy cũng hơi kỳ, em định che miệng lại rồi nhưng mà thấy kỳ quá, nhiều người nhìn quá. Nãy giờ để coi mấy anh chị nước ngoài hiểu không, để mà cho mình thêm ý kiến nè. Dạ em kể dễ hiểu không mấy anh chị? Ví dụ là mình diễn đi. Coi. Trời ơi, tại sao lại tôi khổ quá. Đang trên kịch này. Tại sao lại tôi khổ quá vậy?
Không ngái đi. Kịch bi anh ơi. Kịch bi nó. Kịch bi buồn lắm, buồn. Trời ơi, sao lại có khổ quá vậy? Thôi, em đi ông nội. Bự hơn. Trời sao lại coi khổ quá vậy? Trời ơi. Kiểu như vậy Không á. hiểu là đang đi coi. Quê. Nhưng mà chỉ là chị quê là tại vì ảnh ngáy, hành động ngáy của ảnh, hay là chị quê bởi vì là nhiều người họ nhìn? Cả hai. Cả hai. Đúng Thực rồi. ra có đó nghĩa là một cái phép ứng xử giữa chốn công cộng. Đúng rồi, không Đó là vi phạm vào quy tắc ứng xử thôi. Với lại cái câu đó là bạn ấy thể hiện là mình vừa làm một cái hành động rất là quan trọng xong. Đúng. Cầu hôn là có nghĩa là thôi. tỏ tình, có nghĩa là mình mới đặt một cái tâm trạng, đặt một cái tâm cho cái công việc là cái lãng mạn xuất hiện giữa rạp luôn. Xong rồi cuối cùng ok tặng hoa xong rồi, ai muốn làm gì làm, đi tôi ngủ. Thôi thật sự á, anh thấy nếu nghĩ đi nghĩ lại á, chứ nhiều khi anh đó anh cũng đáng thương lắm, thấy không? Nhiều khi cái bó hoa đó người ta lên tận Đà Lạt, người ta lấy về xong ta tặng cho mình, xong ta buồn ngủ á, ta phải ngủ thôi. Thật ra Chứ là tại Đăng cũng hay ngủ. Ủa nhưng mà cuối cùng là câu chuyện có giống Vanessa không? Của Vanessa á là giống như thường á, người nào mà thật sự thương mình với chiều mình á là dĩ nhiên người đó mình mới chịu quen chứ. Mình đẹp mình đâu ngu đâu. Xin lỗi nha. Mà người nào mà giống như đáng để quen á thì mình sẽ rất là mến họ. Tại vì đây sẽ là một người đàn ông mà tuyệt vời, đúng không? Thì mình cũng chơi hết sức, mình cũng mệt, thì mình cũng lăn qua. Lâu nếu mà thiếu ngủ quá là cũng ngáy. Xỉu luôn. Chắc xỉu. Dạ, không biết có giống hay không. Sensuke. Dạ. Tôi đang rất chờ đợi được kể chuyện. Không, thật ra là cái này rất là muốn hỏi Sensuke là bởi vì á, ở Nhật Bản á là người ta rất là giữ ý tứ, là một trong những cái quốc gia mà có thể nói rằng là mọi người luôn luôn giữ kẻ, và thậm chí là khi mà đi hẹn hò, đúng không? Luật. Vậy thì ví dụ nha, trong buổi hẹn hò đầu tiên của hai người mà lỡ như có một cái chuyện gì đó chẳng may xảy ra, cái tai nạn xảy ra, thì lúc đó mình xử lý sao? Mình có kiểu là bị quê, ứng xử của phụ nữ Nhật Bản sẽ như thế nào? Chắc chắn nguyên nhất phụ nữ dễ chịu. Nên không tức giận. Tai nạn vấn đề không sao. Nên nhưng mà làm sao đi hẹn hò được hay không? Không biết. Không biết có lần thứ hai không? Không đi nói gì nữa, nhưng mà lần sau không hiểu. Bây giờ lần sau cũng không biết là như thế nào, đúng Đúng không? rồi, thì không chắc không có đi nữa. Nghĩ là vậy Không đó. sao, dễ tin nhưng mà không biết còn lần sau. Không, thật ra em nghĩ là tới cái tuổi này rồi thì chắc chắn là chúng ta ai cũng sẽ phải có những cái tai nạn, những cái lần gọi là muốn độn thổ khi mà đi hẹn hò, đúng không? Và thì cũng tùy vào đối phương của mình nữa. Nếu như đối phương của mình là một người tinh tế, tế nhị thì họ sẽ giúp cho mình vượt qua cái chuyện đó rất là dễ. Nhưng mà nếu như mà đối phương của mình không phải là một người đó thì coi như đó không phải là sự lựa chọn dành cho mình, đúng không? Mà khi mà chúng ta đến với cái buổi hẹn hò đầu tiên thì cái việc quan trọng nhất là cũng nên có một kế hoạch gì đó, không nhất thiết là phải đi theo A, B, C, D, nhưng mà là có thể là mình nên làm con A trước nha, tại vì đã có được cái đầu tiên chắc chắn sẽ có những cái tiếp theo. Thì cũng nên biết được là cái lần đầu tiên mình nên, cái chỗ đầu tiên là nên đi đâu. Rồi, xin cảm ơn khách mời rất là nhiều với những câu chuyện chưa bao giờ chia sẻ với ai. Các bạn thân mến, và đến đây thì chuyện phim của tuần cũng xin được phép khép lại, và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào 22h30 Chủ nhật tuần sau trên kênh HTV7. Và chúng ta có thể xem lại trên YouTube MCV Media và trên cổng thông tin Love TV. Chúc mọi người có một đêm ngon giấc. Xin chào ạ.